Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả, hữu duyên hoàn toàn miễn phí. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Xin chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chi tiết cho các bạn. Hôm nay mình mang đến cho các bạn một bàn tay của một chú. Thì hiện chú sinh năm 1976 và hiện nay chú 46 tuổi. Thì sau khi trao đổi với chú thì mình thấy chú khá là quan tâm đến cái vấn đề sự nghiệp cũng như cái công việc của chú. Nên đầu tiên thì mình sẽ xét về cái tướng tay của chú, xong rồi mình sẽ đi luôn vào cái sự nghiệp cũng như cái công danh và tài lộc của chú ấy nhé. Thì ở đây chú có bàn tay hình thìa, bàn tay mở rộng ra từ gốc tay ha. Nè. Đó. Thì chủ chú thông minh, cầu toàn, giàu tính kiên trì. Lòng bàn tay thì hình chữ nhật. Ai xem những cái video trước của mình thì biết rồi ha. Thì thể hiện là chú có cái sự sắc bén, giàu óc sáng tạo, trí tưởng tượng phong phú, có những cái ý tưởng mới mẻ, đột phá, đôi khi thích phản bác lại những cái cũ, nhiệt tình, cảm xúc, nhạy cảm, nhiều sức sống, thích khám phá các ý tưởng mới. Chú có thể đạt được nhiều thành công trong cuộc sống. Chú tận dụng mọi khoảng thời gian có được để làm việc và ít khi để nó trôi qua một cách vô ích. Chú có thể giao lưu dễ dàng với tất cả mọi người, mọi tính cách khác nhau nhờ vào sự cởi mở của mình. Nhưng thật sự mà bên trong cái nội tâm thì lại không thật sự mở lòng với bất kỳ ai. Dễ cho ai đó lời khuyên nhưng lại khó có thể tự mình thực hiện nó cho bản thân. Chú là người đáng tin cậy nhưng lại khó có thể tìm đến ai đó để chia sẻ nỗi lòng của bản thân mình. Đầu ngón tay nhọn ha, những kiểu dạng đầu ngón như vậy mình sẽ thiên về đầu ngón nhọn nha. Đó. Mình cũng đã quan sát cả cái mé bàn tay phải của chú ấy rồi. Thì chủ chú sẽ có cái tính kỹ lưỡng, gọn gàng, tỉ mỉ, chi ly và khá là chính xác. Chú khá là nhạy cảm với các hình khối hoặc là màu sắc cũng như là óc sáng tạo. Ngón tay ngắn hơn lòng bàn tay ha. Đây. Đó. Thì thể hiện chú coi trọng cuộc sống thực tế, có thể nỗ lực hết mình vì công việc. Nhưng mà cái nhược điểm là chú thiếu đi cái sự nhiệt tình cởi mở trong cái vấn đề giao tiếp nên đôi khi dễ là bị hiểu lầm hoặc bị người ta nghĩ mình là lạnh lùng khó gần. Ngón cái dài đủ tiêu chuẩn đây. Đây. Đó, lên trên đây tí xíu nè. Thì cho thấy chú có trí tuệ, suy nghĩ sâu sắc, tính cách thì cởi mở, độc lập, phóng khoáng. Đặc biệt là chú có ý chí, có nghị lực vươn lên, dễ thích ứng với xã hội và có thất bại thì chú cũng sẽ không có chùn bước ha. Ngón trỏ thấp hơn ngón áp út đây. Cái hình này thì có vẻ là thấy sẽ ngang bằng nhau nha. Đây để mình cho các bạn xem cái hình mé bên tay còn lại của chú. Đây là mé bên tay phải của chú nha. Bên tay phải của chú là cái ngón áp út của chú khá là to này. Và nó có cái xu hướng to trội hơn rất nhiều so với ngón trỏ ha. Tổng kết trung bình lại cả hai bên thì ở đây chú sẽ có cái bàn tay là sẽ có ngón áp út dài hơn ngón trỏ nha. Thì chú dám làm, dám thử thách. Ngón trỏ dài thẳng thì đủ tiêu chuẩn. Đây, ngón trỏ cả hai bên của chú đều rất là dài và đủ tiêu chuẩn. Đây. Thẳng nữa. Thì cái ý chí của chú khá là kiên định luôn á. Ngoài ra còn có tài chỉ huy, lãnh đạo, lập trường thì kiên định, vững vàng. Ngón áp út dài hơn ngón trỏ cũng thể hiện chú có cái lối sống dĩ hòa vi quý, thích ứng cao với mọi hoàn cảnh sống, ham làm việc có thể quên ăn quên ngủ vì công việc ha.
Ngón áp út mà đủ độ dài tiêu chuẩn thì thể hiện chú ở trong cái lời ăn tiếng nói của mình chú khá là tốt, giỏi xã giao và có khiếu về nghệ thuật, óc thẩm mỹ tốt. Nhưng mà người mà có cái ngón áp út mà dài hơn cái ngón trỏ nhiều ạ, đây ha, đây thì cũng thể hiện là về cái hậu vận của người ta, cái sự nghiệp mà người ta gầy dựng người ta sẽ khó giữ được ha. Đó. Ngón út dài hơn 2 đốt của ngón tay đây, chú ấy có ngón út dài hơn, bên kia còn dài hơn một tí ha, nên trung bình lại là chú ấy sẽ là dài hơn. Thì đây cũng thể hiện là chú giỏi giao tiếp, hướng ngoại, cởi mở, nhiệt tình, luôn bộc lộ cảm xúc của mình ra ngoài, quyết đoán hay giúp đỡ mọi người. Nhưng đôi khi lòng tốt thì lại bị hiểu lầm. Chú có sức hút kỳ lạ đối với người khác giới, tuy nhiên đôi khi thì chú khá cứng đầu, không chịu nghe ý kiến của người khác. Trong tình yêu thì rất là chiều chuộng và quan tâm đến bạn đời, nhưng mà nếu bị phản bội sẽ vô cùng đáng sợ. Và khi mà đã vứt bỏ cái chuyện tình cảm á, thì chú khá là tuyệt tình và có tính đôi khi là đa nghi. Gò hỏa tinh cao. Đó, thì thể hiện chú khá là nóng nảy, khe ngón cay khít thì cũng cho thấy cái sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, cần kiệm, thực tế và không tùy tiện dùng tiền ha. Đó. Xét tiết vào cái sự nghiệp cũng như cái tài lộc và quan vận của chú này ha. Thì mình có cái hình này đây. Hình này thì sẽ thấy rõ hơn này. Đó. Ở đây thì chú có cái đường chí đạo đoạn đầu nối với đường sinh đạo dưới ngón trỏ đây. Thực ra thì cái đường sinh đạo của chú ấy là như vậy này. Tại lát nữa nói đến cái phần sức khỏe thì của chú thì mình mới nói tới này ha. Bạn có để ý thấy không? Đó, đến cái giai đoạn này này thì cái đường sinh đạo của chú ấy nó ngừng và nó thay vào bằng cái đường định mệnh. Đó. Bên trong đây là cái đường vân âm đức của chú rồi, lát mình vẽ sau nha. Đấy. Sau đó nó mới tiếp tục này. Đó. Còn đây là cái đường mình vẽ màu khác ha. Chí đạo của chú này. Đây thể hiện chú rất là, chú ấy đường chí đạo chú rất là giỏi này. Thông minh nữa này, trí tuệ. Đó, đường chí đạo rất là dài, thẳng và rõ ràng ha. Đó. Thì người mà có cái đường chí đạo đoạn đầu đối với đường sinh đạo ở dưới ngón trỏ thì thể hiện có cái trí tuệ, suy nghĩ thấu đáo, chín chắn và kết thúc cái đường chí đạo này nó nằm ở trên cái gò hỏa tinh này. Thì chú khá là thẳng tính, ăn ngay nói thẳng. Và ở đây những cái người mà có cái đường chí đạo mà nó kết thúc ở cái gò hỏa tinh á, thì người ta rất thích hợp làm về các công việc nó liên quan đến máy móc, chế tạo, quân sự hoặc là đòi hỏi có cái tính kỹ thuật cao á. Mà hơn nữa ở trên gò thổ tinh của chú này cũng đóng hai cái tam giác này. Đây. Hai cái tam giác ngược này. Đó. Thì điều này cũng sẽ thể hiện là đôi khi chú hay mơ về những cái giấc mơ tâm linh hoặc là kinh dị. Thì những cái người mà như vậy thì người ta dễ có những cái căn làm thầy. Thì thầy ở đây thì có thể là thầy tướng số, thầy giáo, giống như là những cái người mà người ta truyền đạt tri thức vậy đó. Đó. Và ở đây chú có hai cái đường vận mệnh. Đây, để con vẽ xong hết nha. Đây là hai cái đường vận mệnh của chú này. Đó. Đây, một cái đường là nó sẽ đi từ trong đây. Đây mình vẽ ra lại cho kỹ nha. Này, xong bắt đầu là nó đi lên đây. Nó có xu hướng nó hơi mờ mờ. Đoạn sau bắt đầu là nó mới rõ nét lại.
Nhưng sau đó nó lại có xu hướng là mờ đi. Đó. Đây cũng vậy, là đây nó cũng là một cái đường công việc của chú này. Chú này hầu hết đều là nhờ sự phấn đấu của bản thân khá là nhiều ha, và một phần sẽ có sự trợ giúp của gia đình chú ấy nữa. Đó. Là về hậu vận là chú vẫn có những cái công việc đi lên này. Đây là cái đường công danh của chú ấy này. Thì chú ấy cũng có cái đường công danh ha. Cũng có được cái sự thừa nhận. Cũng đôi lúc cũng có những cái thành công. Nhưng mà cái đường công danh của chú ấy rất là mờ nha. Đây, nhìn các bạn có thể nhìn kỹ này. Đó. Đường công danh. Còn đây là cái đường tiền tài của chú ấy này. Đường may mắn, đường tiền tài này. Giai đoạn đầu thì nó cũng khá là tốt ha. Nhưng mà càng về sau thậm chí cái đoạn này nó mất luôn nhá. Đây. Đó. Cuối đường này. Nó có xu hướng nó rẽ nhánh ra ngoài này. Đó. Nó cuối đường nó rẽ nhánh ra ngoài là hết này. Đấy, chú làm bao nhiêu thì đây này. Cuối đường này nó có xu hướng này, nó không vào trong mà nó rẽ hết nhánh ra ngoài này. Đó. Đây thế này, có những cái đường rất là mờ nhỏ nhỏ nó rẽ nhánh ra ngoài này. Đây là những cái đường mà nó cản trở trong cái công việc của chú này này. Đường này chạy dài đến đây. Đó. Mình vẽ xong rồi mình nói luôn ha. Đây. Đây những cái đường này là nó đường cản trở trong cái sự nghiệp của chú này. Đó. Thì ở đây chú có hai cái đường vận mệnh, một đường áp sát vào đường sinh đạo ha, là cái đường màu đỏ tím này này. Thì thể hiện chú làm công việc có liên quan đến trong gia đình hoặc là được sự giúp đỡ từ gia đình. Đó, đây cả cái đường màu vàng này cũng vậy này nha. Đó, nó cũng xuất phát từ bên gò kim tinh đi ra. Đó. Này, còn đây là cái đường màu vàng vàng ngay bên này này. Đó, chấm lên đi từ đường sinh đạo lên á. Thì cái này là cũng dựa vào cái sự nỗ lực hết mình của chú nha. Đó. Thì chú có cái công việc chính làm từ lúc trẻ xuyên suốt cho đến ngoài 60 tuổi. Và công việc này thì đây này, giai đoạn đầu thì nó không có được tốt, nó chỉ bình bình và ổn định. Bắt đầu sang tầm đây 34, 35 thì có cái sự phát triển tốt lên. Đó. Ngoài ra chú còn có thêm một công việc song song nữa đây này, cũng bắt đầu từ khá là sớm và chú làm đến 34, 35 là chú ngừng. Từ 28, 29 ở đây chú bắt đầu phát triển thêm một công việc khác, nhưng phải đến những năm đây 39, 40 tuổi thì nó mới có sự phát triển tốt lên. Và nó mang đến cho chú lại cái nguồn thu nhập tốt cho chú. Và công việc này chú sẽ kết thúc ở ngoài cái độ tuổi là 55. Từ 57 trở lên thì chú vẫn có hai cái công việc mang đến cho chú cái nguồn thu nhập đây ha. Nhưng mà tất cả những cái nguồn mà thu nhập của chú làm này, công việc của chú làm này thì con lại thấy là hầu hết như là nó có cái xu hướng thoát tài chạy hết ra ngoài này. Đó. Nếu mà về cuối hậu vận ấy, chú làm được 3 thì khả năng là chú chỉ có giữ được 2 phần nhỏ, còn một phần lớn thì nó cũng thoát ra ngoài ha. Đây này, về cái hậu vận của chú này. Thì vào các năm 29, 30, 34, 35, 37, 38, 39, 43, 45, 50, 53, 56 và 57 thì đều sẽ có những cái trở ngại hoặc là khó khăn, hoặc là cái sự thay đổi ở cả công việc chính và phụ.
vào độ tuổi 26, 35, 41, 48 đây ha. Hai cái mốc này này thì chú cũng có những cái sự thành công nhất định cho bản thân mình. Đây, nhưng mà con thấy nó vẫn đang rất là khá là mờ nhũi ha. Nếu mà mờ như vậy thì cũng chỉ là những cái sự thành công, những cái sự công nhận nhỏ thôi. Đó. Nên con mới nói là mặc dù chú rất là giỏi, nhưng mà dù chú có cố gắng hay phấn đấu đến đâu thì vẫn chưa thật sự được công nhận xứng đáng với cái công sức mà chú bỏ ra. Ngoài ra chú cũng có cái đường thủy tinh này, đường này này. Này là cái đường màu xanh xanh lá cây này này. Đó, thì khả năng chú cũng kinh doanh ngoài cái công việc đang làm ra. Tuy nhiên cái đường thủy tinh này nó cũng gọi là đường thương mại hoặc là cái đường tài lộc của chú ấy, thì nó thứ nhất là nó giai đoạn đầu nó rõ, nhưng mà giai đoạn sau á, có những cái lúc mà nó rất là mờ, thậm chí nó bị đứt, nó bị không có luôn. Thì điều này nó cũng thể hiện rằng cái sự tài lộc của mình á, nó lúc có lúc không, và nó không có được ổn định ha. Đó, và như nói lúc nãy thì nó có xu hướng xoát tài, làm bao nhiêu thì đi hết bấy nhiêu. Các năm 22, 23, 39, 42 đến 43, 44, 45, 47, 49 thì rất là dễ xảy ra những cái thất thoát về tiền bạc. Thì chú không có nên làm ăn lớn hoặc là đầu tư hoặc là cho vay mượn vào các năm này nha. Ngoài ra ở đây con đã so sánh cả hai bàn tay của chú, thì ở trên cả hai bàn tay chú đều có cái dấu X ở trên minh đường ha. Như ở bên tay này, bên mé tay trái là một dấu này, nhưng mé bên tay phải nó được có đến 4 dấu X ở trên minh đường. Đây. Đấy. Nhưng mà hai cái dấu X ở bên to nhất này thì nó cũng trùng với cái dấu X ở mé bên bàn tay trái, nên mình tính tổng cộng lại là khoảng 3 cái dấu X nha. Thì trong đó có một cái dấu X chia khá là lớn, 70-30, một cái chia 40-60 và một cái chia 20-80. Thì ở đây chú sẽ có khoảng tất cả là 2 cái lần thất bại khá lớn và một cái lần thất bại nhỏ về vật chất do cái sự tin người của mình. Ví dụ ở đây chú đầu tư 100 triệu đi, thì theo cái số lượng chia 40-60 thì chú sẽ mất khoảng chừng 60. Còn nếu chia 20-80 thì chú sẽ mất 80. Và còn chia nhỏ hơn 70-30 thì sẽ mất khoảng chừng 70. Thì tùy thuộc vào cái số vật chất mà chú bỏ ra hoặc là chú đầu tư. Ngoài ra người có dấu X trên minh đường á, thì ở trong đời người ta sẽ ít nhất là phải trải qua một lần thập tử nhất sinh nhưng may mắn thoát được ha. Mà đây chú có đến 3 cái lận. Ngoài ra người có dấu X ở trên minh đường cũng rất là tâm linh và nhạy bén á. Đó. Ở đây chú còn có một cái dấu X ở trên gò địa. Đây, dấu X ở trên gò địa để ở đâu? Dấu ta. Chú có một cái hình tam giác ở trên gò địa nhé. Đây. Đó. Thì điều này thể hiện là chú dễ được thừa hưởng gia tài, tài sản ấy. Nhưng mà cái dấu tam giác này nó cũng nói lên là cũng sẽ dễ bị tranh chấp nhá. Đó, có tài sản nhưng mà cũng dễ bị tranh chấp. Ngoài ra con cũng thấy chú có tài sản này. Để con xóa hết đi vẽ lại ha. Đây. Những cái hình tam giác nè, mà nó có cái đây chính là cái tam giác mà có dấu hiệu thoát tài này chú. Đấy. Đấy. Nó dễ nhánh đi, nó phải vô tâm giữa này này. Đó thì là nó mới tốt nha, nhưng đây là nó có xu hướng là thoát tài ra ngoài. Đây cũng vậy này. Nó có xu hướng thoát tài. Đấy. Những cái hình mà tam giác này, một là nói về vấn đề nhà, nếu mà nó không có cái đầu mà nó hướng lên thì nó nói là có thể là nhà ở. Còn mà nó mà có những cái đầu mà nó hướng lên thì có thể là cái nhà này chú vừa ở, chú vừa mở thành lập cái công ty hay là một cái cơ sở. Nhưng mà nếu mà cái đường thẳng này nó hướng về cái tâm giữa của gò thổ tinh hoặc là cái gò thái dương
thì nó sẽ làm ra tiền cho chú. Còn trường hợp mà nó như vậy, nó đang thoát ra ngoài, có nghĩa là chú mở cái xưởng này chú sẽ có khả năng là bị phá sản hoặc là bị thất bại nhá. Đó. Đây này, chú cũng mở xưởng, con thấy chú cũng mở xưởng từ khá là sớm đây này. Đó. Nhưng mà hầu hết nó giai đoạn ban đầu thì nó cũng khá là thuận nha, nhưng mà sau đó từ từ nó cứ chú mà muốn mở rộng ra thêm là con thấy là nó có cái sự thất bại đó ha, nó đi ra ngoài hết rồi nè. Đây, ngoài ra nó còn có đây nè, chú cũng có nhà đó từ rất là sớm, nhưng mà con sợ là hậu vận nó không có giữ được đây. Cái tam giác này nó không có tốt nha. Tam giác này đáng lẽ ra là có của cải, có lộc đất đai này, nhưng mà bởi vì á, đến ngay cái đoạn này nè, cái đường này nó mất rồi, thì nó không phải là một đường tam giác lớn đi xuống minh đường nữa, kết nối nữa, mà nó lại là một cái đường tâm đạo đi hẳn xuống đây. Cái tam giác này nó không có tốt này. Này. Nó cũng thể hiện là về hậu vận ấy, khả năng là chú sẽ không có giữ được những cái tài sản mà chú đã làm ra đó nha. Đó. Như con có phân tích lúc nãy, ngoài ra chú còn có khá là nhiều những cái dấu X ở trên minh đường này. Và cái mé bàn tay phải của chú á, các dấu hiệu mà chú thoát tài nó rất là rõ ràng luôn. Đó. Thoát tài cũng có thể là vì vấn đề tình cảm nữa chú nhá. Đây này, có hướng đâm ra ngoài vào đây nè, trên cái gò mộc tinh á, nó phải là những cái đường thẳng hướng lên thì nó mới tốt. Còn đây là những cái đường ngang, nó cắt cái gò mộc tinh của chú xẹp luôn. Và ở đây cái gò thủy tinh của chú này nó khá là hẹp và lép. Đó. Đây, ở đây chú cũng bên này tay này chú cũng thấy hiện cái nhà xưởng này, nhưng mà cái nhà xưởng hoặc cái cơ sở này, nhưng mà nó cũng có dấu hiệu là nó chia ra. Đó. Khả năng chú mở xong rồi chú lại mở rộng ra nữa nha. Nhưng mà tay này thì nó vẫn chưa có hiển thị rõ những cái đường thoát tài bằng mé bên tay trái của chú này. Mé bên tay trái là nó đã hiển thị rõ những cái đường thoát tài rồi. Con chỉ sợ là sau này chú vẫn sẽ mở tiếp ở ngoài cái độ tuổi năm mấy này này. Đó. Đó. Nên chú có thể là chú làm ăn, nhưng mà chú có thể là mở nó vừa vừa thôi ha, để tránh cái sự hao hụt tiền bạc cho bản thân mình thôi. Đó. Nhiều khi mình làm ăn nhỏ thì mình thuận, mà mình mở rộng ra thì nó không có thuận nha. Đó. Về cái sức khỏe cũng như cái gia đạo của chú. Đây, để con xóa hết. Thì ở đây chú có cái đường sinh đạo khá là rõ nét, thô, đậm, thì chủ sức khỏe cũng như thể chất bên trong khá là tốt. Chú này có cái đường sinh đạo rất là đậm, rõ nét này. Và ở bên trong chú lại còn có cái đường đây, vân âm đức đôi này. Khá là nhiều vân âm đức về phần cuối đời này. Cái đường này nó đặc biệt nha, thì để mình vẽ cuối cùng nha. Đó. Đó, đến đây thì nó hiện nó bị mờ đi, đứt hẳn này. Xong rồi nó thay thế bằng cái đường định mệnh này. Đó.
Đường sinh đạo mà rõ nét, thô đậm thì chủ cái sức khỏe cũng như cái thể chất bên trong của chú khá là tốt. Tuy nhiên thì chú cần chú ý thêm các dấu hiệu về như là về vấn đề dạ dày này. Đó. Vấn đề về mắt này ha, đặc biệt là vấn đề về mắt chú con nhé. Đây này. Mắt chú nó sẽ càng ngày nó càng nặng đấy chú ạ. Nha. Đặc biệt là những cái lúc mà chú mệt mỏi hoặc là áp lực quá độ đó. Đó. Những cái hiện tượng như là tắc mạch máu não này, gây đau đầu, chóng mặt này, thì con mở cái hình bên này thì nó sẽ rõ hơn này chú ha. Đây, nó đóng liên tiếp các vân hình tam giác ở đây. Đây, ngay cái chỗ mà đây, ngay cái ngón đốt thứ hai ngón cái này, đó. Ha. Ngoài ra chú còn có cái đây, dấu X ở trên cái gò hỏa tinh này. Đó. Vân hình quả trám này. Thì nó cũng thể hiện là dễ tắc mạch máu não, gây đau đầu, chóng mạch, huyết áp, trúng gió, máu nhiễm mỡ. Vấn đề về gan nữa chú ha. Đây. Vấn đề về gan, đường ruột mãn tính này. Đây, cái khu này nè. Đó. Về cả vấn đề chức năng thận nữa ha. Thận thì mé bên tay bên phải nó sẽ hiện thị rõ hơn đây. Đó. Ngoài ra thì chú còn để ý thêm dùm con các vấn đề mà đau nhức cơ thể nha. Từ phần eo, khớp xương, đầu gối trở xuống ấy. Đây, chú đóng rất là nhiều những cái hình ở đây này. Đó, ngay khu này này chú đóng khá là nhiều những cái dạng như hình thoi. Mé bên tay này cũng có đây. Đó. Nha, chị chú để ý giùm con đến những cái vấn đề nó liên quan như vậy nữa. Đó. Thì chú sẽ gặp những cái trở ngại và những cái nạn mà ở trong đời thì sẽ vào các năm từ cho 8 đến 10 tuổi đây ha. Đây. Đó. Từ 8 cho đến 10 tuổi. Thì chú gặp cái nạn khá là nặng, ảnh hưởng đến thân mạng. Từ 12, 17, 21 thì nó là nạn nặng ha. Đây. Rất nhiều những cái nạn này là hầu hết nó xuất phát từ gò hỏa tinh đi ra, thì hầu hết là đều là do cái tính của mình hết chú nha. Đó. 27, 28 này. Ba ba, 54. Nhỏ nhỏ đây này. Tầm 33, 54. Đó, nó là dòng cúc dưới đây nè. Từ 55 cho đến 61 thì đây, ngay cái giai đoạn này đây, để con xóa đi để vẽ cho chú cái giai đoạn quan trọng này nha. Đấy. Đây. Đây, ngay cái giai đoạn này đây này. Đó. Thì đây sẽ là cái khoảng thời gian mà khả năng chú sẽ có cái nạn về sức khỏe hoặc là xảy ra cái biến cố lớn làm thay đổi cuộc đời của chú. Do lúc này cái đường sinh đạo nó đứt hẳn và thay vào bằng đường định mệnh này. Đó ha. Đó, nhưng mà đây chỉ là những cái nạn và những cái trở ngại trong đời thôi. Tại vì chú có như cho vẽ lúc nãy đây này, chú có những cái vân âm đức này, nó theo chú rất là sát trong cái cuộc đời và trong cái bản mệnh của chú này, độ cho chú này. Đó. Và chú cũng có cái đường
Đây, định mệnh nó bao lại cho cái khoảng thời gian bị đứt này luôn. Đó. Nên chú cố gắng năng xin năng cầu gia tiên để gia tiên tiếp tục theo độ mệnh cho chú về những cái khoảng thời gian sau cái hậu vận của mình nhé. Ngoài ra thì ở trong gia đình cũng có những người ta hay cản trở chú ở trong cái về cuộc đời, hoặc là những cái về mặt trong cuộc sống như công việc hoặc là tình cảm á nha. Đây. Đó. Những cái người này là người khuất mặt khuất mày ấy nha chú nha. Đây, đáng lẽ ra cái đường này là phải là cái đường âm đức rất là tốt đây. Nhưng mà đáng tiếc này, nó lại chạy vượt qua cái đường sinh đạo ha, nó bắn ra ngoài thì nó lại không có còn tốt nữa nha. Đó, thì cái này cũng là cái nghiệp của bản thân mình thôi ha. Cái này mình năng xin năng cầu thôi nha. Những cái nạn ở trong đời mà cháu nói đến đây á, là có thể là về công việc này, nạn về sức khỏe, hoặc là những cái khó khăn, trở ngại ở trong tình cảm, hoặc là những cái tai nạn bất ngờ nhưng may mắn thoát chết nha. Ngoài ra cuối đường sinh đạo của chú đóng cái tem giác như thế này thì ở trong đời của chú chủ cũng sẽ phải có những cái một lần đụng chạm dao kéo trong cơ thể nha. Đó. Thì mình xét tiếp về cái gia đạo của chú ấy đây. Đây, có xét tiếp về cái phần gia đạo của chú á, thì ở đây chú có cái ngón trỏ nghiêng và kề vào ngón giữa thì thể hiện chú nhận được nhiều cái sự yêu thương và quan tâm từ bên gia đình ruột thịt. Ngón giữa và ngón áp út cũng kề vào nhà hướng vào nhau thì thể hiện chú và cái người bạn đời của chú rất là yêu thương, quan tâm lẫn nhau. Hai người cùng nhau vượt qua tất cả mọi cái hoàn cảnh và luôn sát cánh bên nhau nhé. Ngón út dài, to, trội thì chủ con cái là khá, ngoan, tình cảm ba con khăng khít. Đó, tuy nhiên con cái nó sẽ hơi có cái sự bướng bỉnh và nó cái mặt sức khỏe của nó sẽ không có được tốt lắm. Đó, nhưng mà hậu vận có nhờ con nha, con cái khá. Và vào khoảng các năm mà 34, 37, 49, 50 thì chú sẽ dễ xảy ra cái chuyện buồn ở trong cái gia đạo của mình. Về cái hôn nhân cũng như cái chuyện tình cảm của chú thì ở đây chú có một cái đường tâm đạo. Thì giai đoạn đầu nó là những cái hình đây, những cái vân mà đi xuống, xong rồi cái nó chạy, nó có xu hướng đâm thẳng xuống, kết thúc tại đường trí đạo và đường tâm đạo luôn. Đây. Đó. Thì cái đường tâm đạo mà đậm sâu thì chủ có tình cảm sâu sắc nhưng mà lại dễ xử sự theo cảm tính. Khởi điểm của đường tâm đạo là các nhánh hướng lên thì cho thấy có cái tài che giấu cảm xúc ha, khởi đầu này. Đó. Cuối đường sinh đạo cong xuống kết thúc đung với đường trí đạo và tâm đạo, chủ thì thương người, sống tình cảm, biết hy sinh. Nhưng mà những cái người như vậy thì thường sẽ là cái người chịu thiệt thòi trong chuyện tình cảm. Nếu mà gặp các cú sốc lớn trong vấn đề tình cảm thì chú rất là dễ bị suy sụp. Từ những cái năm 20 thì đường sinh đạo bắt đầu có những cái nhánh hướng xuống đây. Đó. Thì thể hiện cái sự quan tâm đến cái người mà chú thương yêu á, rất là nhiều, nhưng mà đôi khi nó là quá cái mức. Đó. Đó, nhiều khi cái sự bận tâm của mình quá mức cũng khiến cho người ta cảm thấy khó chịu nha. Đó, mà càng nhiều nhánh hướng xuống thì càng thể hiện cái sự khổ tâm của bản thân chú. Tầm 35 đến 33, 35 thì có cái nhánh đâm hẳn xuống cái đường trí đạo này này. Và nó cũng có đóng thành một cái hình tam giác. Đây. Thì chủ chú sẽ có những cái sự nặng gánh. Vấn đề mà nặng gánh ở trong gia đình á. Đó, ngoài ra nó còn thể hiện là ở trong cái giai đoạn 33, 35 đó, từ đến 34, 39 thì chú sẽ có, đôi khi chú sẽ có những cái quyết định mà nó thiên về vấn đề tình cảm á. Đó ha, sẽ khiến chú phải hối hận á, có những cái sự quyết định nông nổi á. Đó. Độ tuổi 45, 50 ở đây
thì con thấy chú bắt đầu xuất hiện một cái đường tình cảm song song nữa đây. Nè. Lúc đầu cái đường tình cảm này nó rất là mờ. Sau bắt đầu nó có xu hướng nó đậm lên. Đó. Màu xanh nha. Thì nó thể hiện sẽ có một cái người luôn đi và luôn kề cận bên cạnh chú, giúp chú rất là nhiều trong cuộc sống cũng như công việc ha. Nhưng mà mình cũng, cái đường tình cảm này song song xuất hiện thì mình cũng phải chú ý đến các mối quan hệ bên ngoài nữa chú nha, để tránh làm tổn hại đến cái tình cảm hôn nhân của mình. Ở đây thì chú có 3 đường hôn nhân. Đây. Đây, một đường hôn nhân đây. Đường ở giữa dài và đậm nhất nha. Dài này, đi dài nhất này. Đó, thì một đường hôn nhân dưới 23 tuổi, một đường từ 25 đến 28 tuổi dài nhất nên nó cũng sẽ là tốt nhất. Một đường ngoài 30, cả 3 đường này đều sâu và đậm thì khả năng là chú sẽ có khoảng 3 cái mối tình khá là sâu sắc. Cái mối tình ngoài 30 này, nói ngoài 30 nhưng là cũng phải là trên 4 mấy chú nha. Đó, thì con lại thấy nó khá trùng khớp với cái đường tình cảm song song lúc nãy con có phân tích đó nha. Chú phải để ý đến cái vấn đề này. Nên ở đây nếu chú mà kết hôn không đúng thời điểm thì rất là dễ đứt gắn giữa đường. Mà chú, tính của chú nó khá là nóng. Tuy nóng nhưng mà chú lại rất là nhịn vợ nhá. Đây, có thể thấy này, đấy, cái này nó lép hơn so với ngón này này. Đó, ngón này nó phồng lên hơn này so với ngón này này. Đó, nên chú cũng khá là nhịn vợ. Tuy nhiên lại không có số nhờ vợ nha. Và các năm 21, 23, 30, 31, 42, 43 thì chú dễ xảy ra những cái sóng gió và những cái biến cố ở trong cái chuyện tình cảm. Nên chú phải cố gắng dung hòa thì con tin rằng cái cuộc hôn nhân của chú nó vẫn sẽ trọn vẹn ha. Và lưu ý dùm con cái vấn đề cái đường tình cảm song song bên ngoài này nữa nha. Ha. Mình có thể mình quan hệ xã giao, bạn bè nhưng mà mình chỉ giúp đỡ nhau về mặt tình cảm ha, tránh phát sinh những cái gì khác ngoài cái quan hệ công việc nha. Thì nhận xét chung về cái bàn tay của chú thì con thấy cái sự nghiệp và cái công việc khá là ổn định. Đường vân âm đức theo sát độ mạng cho chú. Và đặc biệt là cái đường sức khỏe cũng như cái nạn mà chú sẽ gặp phải khá là lớn. Đó, chuẩn bị tới đây. Nhưng mà đôi lúc mình cũng cố gắng thay đổi cái tính của mình đi một chút chú nhé. Có ví dụ như mình có thể nghe lời khuyên của hoặc là những người góp ý của người khác. Ví dụ như là chú cũng có tâm sự với con là chú cũng mở xưởng kinh doanh riêng ha. Và hiện nay chú đang làm nhà thầy giáo ha. Sau khi mình luận xong với chú thì chú cũng có mở xưởng kinh doanh riêng. Thì con nghĩ là nếu như mà mình đã thất bại 1-2 lần rồi đó, thì có thể mình không có duyên về bên mảng kinh doanh chú ha. Tại vì trên tay của chú thì con thấy là cái đường thương mại của chú nó khá là mờ. Nên có thể ví dụ như chú kinh doanh nhỏ nhỏ lẻ lẻ thì được. Chứ mà cứ cố gắng mở to ra thì con sợ chú sẽ phải gặp cái thất bại nữa đấy nha. Đó. Thì một lần nữa con chúc chú luôn được mạnh khỏe và thành công nhé. Video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Xin chào tạm biệt các bạn.